Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh Handmade của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho mọi người móc một mẫu kẹp tóc hình con cá như thế này. À, Ở đây mình đã làm sẵn mấy mèo như thế này rồi. Này. Mình có trang trí là hạt trâu nè, dùng kẹp là kẹp 5cm. Ở đây thì mình có thể dùng nó làm kẹp tóc, hoặc là mọi người có thể trang trí túi xách hoặc quần áo. Về phần nguyên liệu thì mẫu kẹp này mình sẽ sử dụng len baby yarn. Thì len baby yarn nó có kích thước cỡ sợi là khoảng 1.5 thôi. Mình sẽ hướng dẫn mọi người làm màu xanh lá nè, với lại là màu trắng. Thì mẫu này mình chỉ sử dụng có 2 màu len nữa thôi à. Kim thì mình sẽ sử dụng kim 2mm ha. Đây. Rồi cái cần tiếp theo đó là mình sẽ dùng kẹp. Kẹp này có kích thước là 5cm. Mọi người có thể dùng kẹp này hoặc là dùng cái loại kẹp mà bật đấy. Rồi mình trang trí thêm là hạt trâu nhỏ này. Hạt trâu này là hạt trâu 3mm. Tùy mọi người có hạt trâu thì trang trí, còn không có thì mọi người có dạng mấy cái hạt cườm ấy, mọi người vẫn có thể dán được ấy. Rồi mình bắt tay vào làm ha. Đầu tiên thì mình sẽ lên 16 bính ha, tạo dây bính 16 bính. Nút thắt đầu tiên nè, 1 2 3 4 5 6 rồi, mũi 16. Rồi từ đây mình sẽ quay lại móc từ chân thứ hai, tính từ kim đây, chân thứ nhất nè ha. Rồi đây là chân thứ hai, mình sẽ móc vào chân thứ hai này một mũi đơn. Rồi cùng chân đó mình sẽ móc luôn một mũi kép. Rồi, chân tiếp theo mình sẽ móc một mũi kép. Rồi kế đến sẽ là một mũi đơn cùng chân đó luôn. Rồi chân thứ ba này mình sẽ móc một mũi dời ha. Đây. Rồi sau đó là mình sẽ bắt đầu lặp lại cái cụm này. Ở chân tiếp theo này mình sẽ móc là một đơn một kép cùng chân nè, một đơn rồi một kép. Rồi chân kế sẽ là một kép và một đơn cùng chân. Rồi một đơn. Rồi chân thứ ba mình sẽ móc một mũi dời. Đó là kết thúc cái cụm này, rồi mình sẽ lặp lại cái cụm này cho đến chân cuối cùng này ha. Rồi lặp lại thôi, một mũi đơn rồi một mũi kép cùng chân. Rồi tiếp theo một mũi kép rồi một mũi đơn. Rồi chân thứ ba sẽ là một mũi dời. Thì sau khi mình móc tới hết này mình sẽ tạo được là 5 cụm ha. Đây là cụm thứ ba nè, mình tiếp tục móc thôi ha, tiếp tục móc để tạo cho đủ 5 cụm. Ở chân cuối cùng này nè thì mình sẽ đồng thời móc mũi dời và sẽ là thay màu len luôn. Ở đây là mình sẽ đâm vào chân cuối này trước ha. Rồi buông chỉ này ra, mình sẽ lấy len màu trắng và mình kéo lên mũi dời. Đó. Như vậy là mình đã thay luôn màu len. Rồi mình qua bên đối xứng nè, mình sẽ bắt đầu móc kiểu đối xứng lại thôi. Thì ở chân tiếp theo này mình sẽ móc là một mũi đơn và một mũi kép cùng chân. Rồi chân kế sẽ là một kép một đơn.
chỉ là lặp lại cách móc các cụm đó thôi, nhưng mà ở cái bên đối xứng này mình sử dụng len màu trắng ấy. Rồi làm tới chân thứ 3 là sẽ là mũi dời. Đó. Thì khi mình móc thì chú ý việc là mình sẽ kẹp luôn cái sợi len thừa, len thừa của len màu trắng và màu xanh nè, mình cầm như thế này để mà kẹp nó vào luôn ấy. Rồi đây mình sẽ móc lại cho mọi người xem ha. Đây nè, rồi mình sẽ lấy kết thúc mũi đơn nè, đó, nó kẹp vào luôn. Rồi mình sẽ tiếp tục mũi kép cùng chân nè. Đó. Rồi chân tiếp theo một kép một đơn. Rồi ở chân tiếp theo thì mình móc một mũi dời. Này nên nó hơi khó vì nó bị quấn quấn lại. Mình móc mũi dời đi. Rồi thì ở đây thì mình đã kẹp nó được hai cụm này nè, mình thấy được như thế này là nó đã chắc rồi. Thì bây giờ mình cắt len ha, mình cắt cái phần len thừa này đi. Rồi mình tiếp tục móc thôi, mình móc tới hết thôi. Rồi mình kết thúc ở đây là một mũi dời nè. Rồi mình sẽ cắt len ha. Rồi, kéo cái đoạn chỉ thừa này xuống. Như thế này là mình đã hoàn thành xong cái phần thân của cá rồi nè. Rồi tới phần đuôi cá em, mình sẽ từ cái chỗ mà kết thúc nè, mình đâm kim xuống đây. Rồi mình sẽ lấy len lên. Mình lấy len lên và mình sẽ lên 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bính. Rồi mình sẽ quay lại từ chân thứ 2, móc một mũi dời. Rồi mũi dời thứ 2 ha. Rồi, chân thứ 3 mình sẽ móc là một mũi nửa kép. Rồi đến chân thứ 4 mình sẽ móc một mũi kép. Mình sẽ tiếp tục móc thêm 3 mũi kép nữa. Rồi chân cuối cùng này mình sẽ móc một mũi nửa kép. Rồi sau đó mình sẽ dời xuống cái điểm mà mình nói len ấy, mình dời xuống đây một mũi dời ha. Rồi tiếp tục mình sẽ lên 9 bính nữa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Rồi cũng bắt đầu lại từ chân thứ 2 nè, móc 2 mũi dời liên tiếp. 2 mũi dời nè. Rồi chân thứ 3 là một mũi nửa kép. 4 chân tiếp theo mình sẽ móc 4 mũi kép lần lượt ha. 1 2 rồi 3 4. Rồi chân cuối cùng. Chân cuối cùng này mình sẽ móc một mũi nửa kép và móc dời vào cái điểm nối len là xong. Rồi mình cũng cắt. Rồi mình sẽ kéo cái phần chỉ này xuống, phần len này xuống nè. Rồi là mình đã hoàn thành xong một con cá. Rồi
Bây giờ mình sẽ dán trang trí cho cây kẹp này. Thì mình sẽ xác định cái vị trí cái đuôi cá nó sẽ nằm ở cuối của cái này là đầu kẹp chứ, cái này là đầu kẹp nè. Mình sẽ xác định cái đuôi cá sẽ nằm ở đây ha, và cái đầu cá nó sẽ nằm ở cái phần mà mình bóp bật ra bật vô được ấy. Rồi. Bây giờ mình sẽ dán ha. Mình gắn keo lên đây mình dán thôi. Rồi mình sẽ dán hạt châu vào. Rồi mình chỉ dán tới đây thôi. Ta-da! Mình đã hoàn thành xong mẫu kẹp cá này nha. Đây. Trông rất là dễ thương và xinh xắn. Mọi người cứ làm đủ màu như thế này. Mình có thể phối với trang phục hoặc là mình phối với túi xách ấy. Tùy theo cái màu mà mọi người thích như thế nào đó. Mình thì mình thích mấy màu này cho nên mình làm mấy màu này ha. Hình như còn thiếu một màu nữa, thiếu màu vàng và mình sẽ làm thêm màu vàng ha. Rồi, chúc mọi người thành công nha.